Hãy tưởng tượng, ngay lúc này, bạn đang lao về phía vật thể cực đoan nhất trong toàn vũ trụ. Một nơi mà trọng lực mạnh đến mức bẻ cong cả ánh sáng và nuốt chửng cả thời gian. Một nơi mà nếu vượt qua ranh giới của nó, bạn sẽ không bao giờ có thể quay lại. Phía trước bạn là một vùng tối đen tuyệt đối, tròn trịa đến rợn người, viền quanh bởi một vòng lửa rực cháy. Đó là một hố đen. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau rơi vào trong nó. Nhưng đây không phải một chuyến rơi bình thường. Bởi vì hố đen không chỉ là nơi nguy hiểm nhất vũ trụ, nó còn là nơi mà mọi định luật vật lý con người từng viết ra đều sụp đổ. Đi tới tận cùng câu hỏi rơi vào hố đen thì sao, cũng chính là đi tới rìa cuối cùng của những gì loài người có thể hiểu. Vậy nên hãy hít một hơi thật sâu, vì những gì sắp xảy ra sẽ vừa kinh hoàng, vừa đẹp đẽ đến khó tin. Trước hết, hãy xóa bỏ một hiểu lầm phổ biến. Hố đen không phải là một cái hố, cũng không phải một chiếc máy hút vũ trụ đi lang thang nuốt mọi thứ trên đường. Thực chất, hố đen là một vùng không gian, nơi vật chất bị nén lại đặc đến mức không tưởng, khiến trọng lực ở đó trở nên vô cùng mạnh. Mạnh đến mức không một thứ gì có thể thoát ra, kể cả thứ nhanh nhất vũ trụ, ánh sáng. Và vì ánh sáng không thoát ra được, nên khi nhìn vào, ta chỉ thấy một vùng tối đen. Đó là lý do nó có tên là hố đen. Và không phải hố đen nào cũng giống nhau. Có những hố đen sao hình thành từ cái chết của một ngôi sao với khối lượng gấp vài lần đến vài chục lần mặt trời. Lại có những hố đen siêu khối, những gã khổng lồ ngồi ở trung tâm các thiên hà, nặng bằng hàng triệu, thậm chí hàng tỷ mặt trời. Giữa hai loại đó là những hố đen cỡ trung bí ẩn mà các nhà khoa học vẫn đang săn tìm. Và có thể còn có cả những hố đen tí hon sinh ra từ chính buổi bình minh dữ dội của vũ trụ. Nhiều kích cỡ, nhưng tất cả đều tuân theo cùng một luật chơi tàn nhẫn. Bao quanh mỗi hố đen là một ranh giới vô hình nhưng tuyệt đối. Người ta gọi nó là chân trời sự kiện. Hãy hình dung nó như một điểm không thể quay lại. Bên ngoài ranh giới đó, bạn vẫn còn cơ hội bứt ra nếu đủ nhanh, đủ mạnh. Nhưng chỉ cần vượt qua nó một chút thôi, dù chỉ 1 mm, thì mọi con đường đều dẫn vào một hướng duy nhất, đi sâu hơn vào trong. Không còn lối ra, không còn lựa chọn. Chân trời sự kiện chính là bề mặt tối đen mà chúng ta nhìn thấy. Vậy những con quái vật này đến từ đâu? Phần lớn hố đen ra đời từ cái chết của những ngôi sao khổng lồ. Khi một ngôi sao lớn hơn mặt trời của chúng ta rất nhiều đốt cạn nhiên liệu, không còn đủ sức chống lại chính trọng lực của mình, lõi của nó sụp đổ vào trong chỉ trong một phần giây, nén cả một khối lượng khổng lồ vào một điểm nhỏ đến mức khó tin. Vụ sụp đổ ấy xé toạc ngôi sao trong một vụ nổ chói lòa và để lại phía sau một hố đen âm thầm chào đời từ tro tàn của một mặt trời. Nhưng nếu hố đen tối đen và vô hình, làm sao ta biết chắc chúng tồn tại? Câu trả lời nằm ở những gì chúng gây ra cho vạn vật xung quanh. Các nhà thiên văn đã theo dõi những ngôi sao ở trung tâm thiên hà quay vòng với tốc độ điên cuồng quanh một điểm hoàn toàn trống rỗng, như thể bị một bàn tay vô hình khổng lồ nắm giữ. Và vào năm 2015, con người lần đầu tiên bắt được những gợn sóng trong chính cấu trúc không gian, sinh ra từ hai hố đen xa xôi va vào nhau và hợp nhất. Chúng ta không cần nhìn thấy hố đen để nghe thấy tiếng vọng của chúng. Giờ thì hãy quay lại chuyến rơi của chúng ta. Khi bạn tiến lại gần, thứ đầu tiên đập vào mắt sẽ không phải bóng tối mà là ánh sáng. Một vòng vật chất khổng lồ đang xoáy tròn quanh hố đen với vận tốc gần bằng tốc độ ánh sáng, ma sát dữ dội đến mức nóng lên hàng triệu độ và phát sáng rực rỡ. Người ta gọi đó là đĩa bồi tụ. Nó là thứ sáng nhất và cũng là một trong những thứ dữ dội nhất mà vũ trụ từng tạo ra, một cơn bão lửa xoáy quanh miệng vực của sự lãng quên. Và đôi khi, hố đen làm được điều còn ngoạn mục hơn. Một phần vật chất từ đĩa bồi tụ, thay vì rơi vào trong, lại bị bắn thẳng ra ngoài dọc theo hai cực, thành hai tia phun khổng lồ dài hàng nghìn năm ánh sáng, lao đi với tốc độ gần bằng ánh sáng. Khi một hố đen siêu khối ăn ngấu nghiến như vậy, nó tỏa sáng chói lọi đến mức có thể nhìn thấy từ đầu kia của vũ trụ, rực rỡ hơn cả một thiên hà. Nghịch lý thay, chính những vật thể tối đen nhất lại tạo ra vài trong số những ngọn đèn sáng nhất mà ta từng biết. Khi nhìn kỹ hơn, bạn sẽ thấy một điều khiến trí óc quay cuồng. Trọng lực của hố đen mạnh đến mức nó bẻ cong cả đường đi của ánh sáng quanh nó. Ánh sáng từ phía sau hố đen bị uốn vòng ra trước mặt bạn, khiến bạn nhìn thấy cả những thứ đáng lẽ bị che khuất. Cả vũ trụ phía sau như bị kéo giãn, xoắn lại quanh một vùng tối tròn trịa. Bạn đang chứng kiến trọng lực bẻ cong chính thực tại ngay trước mắt mình. Có một nơi đặc biệt ngay bên ngoài chân trời, gọi là vùng photon. Tại đó, trọng lực bẻ cong ánh sáng mạnh đến mức chính ánh sáng cũng bị buộc phải đi thành vòng tròn quay quanh hố đen như một vệ tinh. Điều đó có nghĩa là nếu bạn đứng ở đúng nơi ấy và nhìn thẳng về phía trước, bạn có thể nhìn thấy chính gáy của mình bởi ánh sáng phản chiếu từ sau đầu. Bạn đã đi trọn một vòng quanh hố đen rồi quay lại mắt bạn. Đó là nơi hình học của vũ trụ trở nên điên rồ nhất. Nhưng điều kỳ lạ nhất lại là thứ bạn không nhìn thấy được, thời gian. Càng lại gần hố đen, thời gian của bạn càng trôi chậm lại so với phần còn lại của vũ trụ. Với chính bạn
mọi thứ vẫn bình thường, tim bạn vẫn đập đều. Nhưng nếu có một người bạn đứng quan sát từ xa an toàn, họ sẽ thấy bạn chuyển động ngày một chậm dần. Và bạn thì ngược lại, sẽ thấy cả vũ trụ ngoài kia quay nhanh đến chóng mặt như một cuốn phim tua đi. Hai dòng thời gian của bạn và của họ đang lặng lẽ tách rời nhau. Điều này dẫn tới một hệ quả gần như thần thoại. Về mặt lý thuyết, một hố đen có thể trở thành một cỗ máy thời gian đi tới tương lai. Nếu bạn bay tới thật gần chân trời sự kiện, lượn quanh nó một thời gian rồi bay trở về, thì với bạn có thể chỉ vài năm trôi qua. Nhưng khi quay lại, bạn sẽ thấy trên trái đất đã là hàng trăm, hàng nghìn năm sau. Bạn bè, gia đình, cả thế giới bạn từng biết đều đã lùi vào quá khứ xa xăm. Hố đen không chỉ bẻ cong không gian, nó bẻ cong cả dòng chảy của thời gian. Sự tách rời thời gian ấy dẫn tới một cảnh tượng nghịch lý đến rùng mình. Với người bạn quan sát từ xa, họ sẽ không bao giờ thực sự thấy bạn rơi vào hố đen. Thay vào đó, họ thấy hình ảnh của bạn chậm lại, cho đến khi gần như đứng yên ngay tại chân trời sự kiện. Ánh sáng từ bạn ngày càng khó thoát ra, chuyển sang màu đỏ, rồi mờ dần, tối dần, cho đến khi biến mất hoàn toàn. Trong mắt họ, bạn mãi mãi bị đóng băng trên bề mặt hố đen như một bóng ma bất động. Nhưng đó chỉ là những gì họ thấy từ bên ngoài. Còn với chính bạn, câu chuyện hoàn toàn khác. Bạn không hề dừng lại. Bạn tiếp tục rơi và bạn vượt qua chân trời sự kiện. Đây mới là điều đáng kinh ngạc. Nếu đó là một hố đen đủ lớn, một hố đen siêu khối, thì khoảnh khắc vượt qua ranh giới định mệnh ấy sẽ diễn ra một cách êm ả đến khó tin. Không có bức tường, không có tiếng động, không có gì báo cho bạn biết rằng bạn vừa bước qua điểm không thể quay lại. Bạn đã ở bên trong hố đen và thậm chí không hề hay biết. Sự yên bình đó sẽ không kéo dài. Bởi vì càng đi sâu vào trong, một lực đáng sợ bắt đầu trỗi dậy, lực thủy triều. Hãy hình dung bạn đang rơi chân xuống trước. Vì chân bạn gần hố đen hơn đầu một chút, nên trọng lực kéo chân bạn mạnh hơn kéo đầu. Sự chênh lệch nhỏ ấy ở gần hố đen được phóng đại lên đến mức khủng khiếp. Cơ thể bạn bắt đầu bị kéo dài ra, và đồng thời hai bên hông bạn bị ép lại, dồn vào nhau. Bạn đang bị kéo giãn và bóp mỏng cùng một lúc. Các nhà khoa học đặt cho hiện tượng này một cái tên nghe gần như hài hước, nhưng bản chất thì kinh hoàng: sự spaghetti hóa. Nghĩa là bạn bị kéo dài ra thành một sợi mì mảnh và dài, mỗi lúc một mảnh hơn, dài hơn, cho đến khi từng nguyên tử trong cơ thể bạn bị xé rời khỏi nhau. Chính Stephen Hawking là người đã phổ biến hình ảnh rợn người này. Một nhà du hành bị kéo căng ra như một sợi spaghetti tan biến vào lòng hố đen. Và đây là một nghịch lý thú vị đến bất ngờ. Với những hố đen nhỏ, lực thủy triều mạnh đến mức bạn sẽ bị spaghetti hóa từ trước khi kịp chạm tới chân trời sự kiện. Bạn chết trước cả khi vào được bên trong. Nhưng với một hố đen siêu khối, khổng lồ đến mức khối lượng bằng hàng triệu mặt trời, thì lực thủy triều ở chân trời lại dịu hơn nhiều. Bạn có thể ung dung vượt qua chân trời sự kiện còn nguyên vẹn, rồi mới từ từ bị kéo giãn khi tiến sâu hơn vào trong. Càng lớn, con quái vật lại càng nhẹ nhàng ở ngưỡng cửa của nó. Dù bằng cách nào, mọi con đường bên trong chân trời đều dẫn tới một nơi duy nhất. Không phải một địa điểm bạn có thể tránh, mà là một tương lai bạn không thể thoát. Ở trung tâm hố đen, theo những phương trình của chúng ta, toàn bộ khối lượng bị nén vào một điểm vô cùng nhỏ với mật độ vô cùng lớn. Người ta gọi nó là điểm kỳ dị. Và tại đó, mọi thứ ta tưởng mình đã hiểu về vũ trụ đều tan vỡ. Tại điểm kỳ dị, các phương trình của chúng ta cho ra những con số vô nghĩa, hiểu như chia cho số không. Đó là dấu hiệu cho thấy vật lý mà con người biết đã chạm tới giới hạn của nó. Thuyết tương đối của Einstein, thứ mô tả tuyệt vời cả vũ trụ rộng lớn, lại không thể nói cho ta biết chuyện gì thực sự xảy ra ở đó. Để hiểu được điểm kỳ dị, ta cần một lý thuyết mới, kết hợp trọng lực với thế giới lượng tử của những hạt nhỏ nhất. Một lý thuyết mà đến nay, sau cả trăm năm, những bộ óc vĩ đại nhất vẫn chưa tìm ra. Và có một câu hỏi hóc búa đến mức từng khiến hai nhà vật lý vĩ đại đánh cược với nhau suốt nhiều năm. Đó là khi một thứ gì đó rơi vào hố đen, toàn bộ thông tin về nó, từng chi tiết tạo nên nó, sẽ đi về đâu? Các định luật vật lý nói rằng thông tin không bao giờ được phép biến mất hoàn toàn. Nhưng hố đen thì dường như nuốt chửng tất cả, xóa sạch không còn dấu vết. Mâu thuẫn nhức nhối này được gọi là nghịch lý thông tin, và cho tới ngày nay, nó vẫn là một trong những bài toán chưa có lời giải trọn vẹn của vật lý hiện đại. Nói cách khác, hãy thành thật với nhau. Không một ai trên trái đất này thực sự biết điều gì nằm ở trung tâm một hố đen. Có phải là một điểm vô hạn, hay một cánh cửa dẫn tới nơi nào khác, hay một thứ mà ngôn ngữ và toán học của loài người còn chưa đủ khả năng để hình dung. Hố đen không chỉ là nơi tối tăm nhất vũ trụ, nó còn là bức tường lớn nhất chắn ngang hiểu biết của chúng ta, tấm biển khổng lồ ghi dòng chữ. Đến đây, tri thức của con người vẫn còn dừng lại. Suốt một thời gian dài, hố đen chỉ tồn tại trên giấy, trong những phương trình và trí tưởng tượng. Nhiều người từng hoài nghi liệu chúng có thật hay không.
Nhưng rồi con người đã làm được điều tưởng như bất khả thi, chúng ta đã chụp được ảnh một hố đen. Để làm được điều đó, các nhà khoa học đã nối hàng loạt kính thiên văn khắp trái đất lại với nhau, biến cả hành tinh của chúng ta thành một chiếc kính khổng lồ, đủ mạnh để nhìn thấy thứ mà theo định nghĩa không thể nhìn thấy. Phi công ấy khó khăn đến mức khó tin. Các đài quan sát từ Nam Cực cho tới châu Âu, châu Mỹ cùng lúc hướng về một mục tiêu, thu lại một lượng dữ liệu khổng lồ đến mức không thể gửi qua Internet. Người ta phải ghi chúng vào hàng núi ổ cứng, rồi chất chúng lên máy bay, trở về một chỗ để ghép lại. Phải mất nhiều tháng trời và những thuật toán tinh vi để từ biển dữ liệu hỗn độn ấy dần dần hiện lên hình ảnh của một thứ chưa ai từng thấy. Đó không chỉ là chiến thắng của khoa học mà còn của sự kiên nhẫn và hợp tác trên khắp hành tinh. Năm 2019, tấm ảnh đầu tiên được công bố và cả thế giới nín lặng. Đó là hố đen ở trung tâm một thiên hà xa xôi tên là M87, cách chúng ta 55 triệu năm ánh sáng. Trên tấm ảnh, ta không nhìn thấy chính hố đen vì nó tối đen. Cái ta thấy là bóng của nó, một vùng tối tròn nằm giữa một vòng ánh sáng cam rực, đúng như những phương trình đã tiên đoán từ cả thế kỷ trước. Lần đầu tiên trong lịch sử, nhân loại được nhìn thẳng vào mặt một con quái vật vô hình. Rồi 3 năm sau, vào năm 2022, đến lượt một tấm ảnh còn thân thuộc hơn nhiều. Đó là hố đen nằm ngay tại trung tâm thiên hà của chính chúng ta, dải ngân hà. Nó có tên là Sagittarius A sao, một con quái vật với khối lượng bằng 4 triệu mặt trời, cách chúng ta khoảng 27.000 năm ánh sáng, và suốt bao lâu nay vẫn lặng lẽ ngồi đó, ở trái tim ngôi nhà vũ trụ của chúng ta. Ngay lúc này, khi bạn đang xem những dòng này, trái đất và toàn bộ hệ mặt trời vẫn đang quay quanh nó. Câu chuyện chưa dừng lại ở một bức ảnh tĩnh. Những năm gần đây, khi phân tích sâu hơn, các nhà khoa học đã lần ra được cả những đường từ trường mạnh mẽ đang xoáy tròn ngay tại rìa con quái vật ở tâm ngân hà. Chính những từ trường ấy là thứ điều khiển cách hố đen ăn vật chất và cách nó bắn ra những tia phun dữ dội. Mỗi lần nhìn kỹ hơn, ta lại thấy hố đen không phải một cái miệng câm lặng mà là một cỗ máy sống động, phức tạp với những cơn bão vô hình cuộn trào ngay bên bờ vực của sự lãng quên. Vậy hố đen có tồn tại mãi mãi không? Trong một thời gian dài, người ta tin là có. Cho đến khi Stephen Hawking đưa ra một ý tưởng làm rung chuyển cả ngành vật lý. Ông chứng minh rằng do những hiệu ứng kỳ lạ của thế giới lượng tử, ngay tại chân trời sự kiện, hố đen thực ra không hoàn toàn đen. Chúng phát ra một thứ bức xạ vô cùng yếu ớt, chậm rãi rò rỉ năng lượng ra ngoài. Và điều đó có nghĩa là qua thời gian, hố đen sẽ mất dần khối lượng. Rất chậm, nhưng chắc chắn chúng đang bốc hơi. Điều thú vị là ngay cả bức xạ mang tên Hawking ấy đến nay vẫn còn nhiều điều chưa được sáng tỏ. Nó yếu đến mức chưa một lần nào con người thực sự quan sát được nó phát ra từ một hố đen ngoài vũ trụ. Các nhà vật lý vẫn đang miệt mài, thậm chí dựng lại những phiên bản hố đen tí hon trong phòng thí nghiệm để mong hiểu rõ hơn cơ chế bí ẩn này. Hố đen, một lần nữa, lại nhắc ta rằng những câu hỏi lớn nhất vẫn còn đang mở và mỗi lời giải mới lại hé ra thêm những bí ẩn sâu hơn. Nhưng đừng vội hình dung một hố đen tan biến nhanh chóng. Quá trình bốc hơi này chậm đến mức gần như vô nghĩa với trí óc con người. Một hố đen cỡ mặt trời sẽ cần một khoảng thời gian dài hơn tuổi hiện tại của vũ trụ, hàng tỷ lần mới bốc hơi hết. Chúng là những cỗ máy kiên nhẫn nhất mà thực tại từng tạo ra. Và cũng chính vì thế, khi tất cả các ngôi sao đã tắt, thì vũ trụ chìm vào bóng tối lạnh lẽo cuối cùng, thì hố đen sẽ là những thứ gần như sau chót còn sót lại, những ngọn hải đang mờ nhạt cuối cùng trong một vũ trụ đang hấp hối. Chúng ta bắt đầu hành trình này bằng một câu hỏi tưởng chừng đơn giản: rơi vào hố đen thì sao? Và nó đã dẫn chúng ta đi qua những vòng lửa, qua sự bẻ cong của thời gian, qua cái chết bằng spaghetti hóa, cho tới tận bức tường cuối cùng của trí thức con người. Hố đen nhắc ta một điều vừa đáng sợ vừa đẹp đẽ, rằng vũ trụ còn kỳ lạ hơn rất nhiều so với những gì ta dám tưởng tượng, và rằng vẫn còn đó những bí ẩn khổng lồ đang chờ những bộ óc táo bạo tiếp theo. Có lẽ một trong số đó chính là bạn. Nếu hành trình này khiến bạn phải nhìn bầu trời đêm bằng một ánh mắt khác, hãy để lại một lượt thích và đăng ký kênh Hố Đen Tri Thức để cùng chúng tôi tiếp tục khám phá những câu hỏi lớn nhất của vũ trụ. Cảm ơn bạn đã đồng hành đến tận đây và hẹn gặp lại ở rìa của một bí ẩn khác.